Chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay mình sẽ tiếp tục chia sẻ cho quý vị một món ngon mỗi ngày. Một món chay rất là đơn giản, ngon và hấp dẫn ha. Đó quý vị, món này có tên là gà kho sả ớt. Đây là những cái đùi gà mình vừa thực hiện xong tại nhà luôn quý vị. Mình không có mua đùi gà làm sẵn mà mình làm tại nhà luôn. Rồi mình tiến hành kho sả ớt luôn. Quý vị nhìn nè, rất là hấp dẫn nha, mà làm thì rất là dễ luôn đó. Chúng ta ăn rất là bắt cơm với cái hương vị nó hơi cay cay nè, rồi sả thì thơm lừng nè, nó có chút xíu nước để chúng ta chấm rau nữa, rất là ngon quý vị. Vì thì để làm được cái món đùi gà kho sả ớt như của mình như vậy nè, như thế nào thì mời tất cả quý vị và các bạn cùng vào bếp để thực hiện cùng mình nha. Đó, một món ăn chay rất là đơn giản và dễ làm nữa. Rồi, trước tiên thì mình xin được phép giới thiệu cái phần nguyên liệu. Nguyên liệu ở đây rất là dễ tìm quý vị. Trước tiên là quý vị chuẩn bị cho mình khoảng 100g thịt gà lát chay đó quý vị. Đó, mình chuẩn bị xong rồi. Tiếp theo á, là sả. Sả ở đây mình sẽ chuẩn bị khoảng nửa chén sả băm nha quý vị. Và sả cộng luôn. Sả cộng thì mình chuẩn bị khoảng 3 cây. 3 cây là đủ rồi quý vị. Rồi hành lá nè, ớt, tỏi. Nếu bà con ăn thuần chay thì chúng ta đổi lại hành bao rô. Bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình nước tương. Rồi đường nè, hạt nêm chay nè, rồi muối quý vị. Và đặc biệt không thể thiếu đó là cái phần dầu ăn nha quý vị, để chúng ta chiên. Rồi, cái phần nguyên liệu đã xong thì bây giờ chúng ta sẽ bước đầu những cái phần sơ chế những cái nguyên liệu này nha quý vị. Nếu quý vị nào mà chưa đăng ký kênh của mình á, nhớ đăng ký ủng hộ mình nha quý vị. Đó, thì mình khi mình có video mới hơn á, mình mọi người sẽ xem được đầu tiên á. Chúng ta nhớ ấn chuông luôn nha. Rồi bây giờ trước tiên thì chúng ta sẽ xử lý cái phần sả cộng trước. Sả cộng ở đây á, thì mình sử dụng làm cái xương đùi gà quý vị, cái xương đùi gà. Và cái lá thì mình làm cái dây để mình buộc cái phần thịt gà vô á. Đó, nên quý vị chờ xem nè, cái lá thì mình lấy một cái lá nhỏ là mình cắt ra thành những cái phần gì nè, mình cắt vừa để cuột thôi quý vị. Chắc khoảng hai tấc ngoài vậy đó. Chúng ta vừa để cuột thôi. Đó, thì cắt ra làm 2 làm 3. Nó như vậy là vừa nè quý vị. Đó, chắc khoảng 2 tấc á, một gang của mình á. Rồi còn cái cộng á, để mình làm đùi gà thì mình đo khoảng một lóng tay. Đó, tùy quý vị muốn cái đùi gà của mình to hay nhỏ thì mình cắt theo cái ý của mình á, cũng không có nhất thiết là phải dài ngắn gì hết, cộng nhỏ luôn. Đó, sau khi mà mình xử lý cái phần sả cộng xong rồi thì tiếp tục á, thì quý vị cũng xử luôn cái phần mà gốc hành thì mình đập cho nó dập, sau đó mình băm ra. Nhắc lại là bà con nào ăn thuần chay thì chúng ta thay thế bằng hành bao rô nha bà con. Đó, mình thì không ăn thuần chay nên mình sử dụng hành lá. Đó, sau tiếp tục nữa thì mình sẽ xử lý luôn cái phần ớt thì bà con cũng cắt ra luôn, cắt ra nhỏ nhỏ và chúng ta cũng băm ra luôn nha bà con. Đó, băm ra luôn. Rồi bây giờ chúng ta để một bên đi. Tiếp tục là cái phần tỏi nha. Tỏi thì cũng vậy, chúng ta cũng phải đập dập á, rồi chúng ta băm ra cho cái dầu của tỏi đó ra nó nhiều thì nó sẽ giúp món ăn mình nó thơm ngon hơn. Đó, chúng ta cũng băm nhuyễn cái phần tỏi nha luôn nha bà con. Rồi sau khi xử lý xong cái phần nguyên liệu gia vị á, thì chúng ta sẽ bắt dầu lên. Nó bắt cái chảo dầu lên, đợi cái chảo dầu nóng lên thì chúng ta sẽ bỏ cái phần thịt gà lát chay đó bà con. Thịt gà lát chay này chúng ta cũng dễ dàng mua ngoài tiệm là có nhiều lắm. Nói gà lát chay là mua nguyên một bịch luôn, về để dành ăn từ từ. Lưu ý bà con chiên cái này á, để dầu nhiều chút xíu để cho nó vàng, nó giòn, nó ngon. Chúng ta cũng lưu ý là chiên chỉ một mặt thôi, đừng chiên hai mặt nha bà con. Mình chiên một mặt là nó vàng là được rồi. Đó, chúng ta để nhiêu dầu á, rồi chúng ta cứ lần lượt chiên từ từ thôi, không cần gấp. Để một lượt vô hết thì chúng ta không có kiểm soát được, nên cái miếng gà lát của chúng ta đôi khi nó không ngon. Chúng ta cứ chiên lần từ từ, chúng ta kiểm soát từng miếng luôn, ăn cho nó hấp dẫn nha. Sau khi mà chúng ta chiên xong rồi đó bà con,
chúng ta sẽ tiến hành ướp. Chúng ta để nguội nguội chút xíu nha, rồi chúng ta ướp. Trước tiên là cho một muỗng nước tương, rồi nửa muỗng hạt nêm chay vào. Tiếp theo thì là bà con cũng chuẩn bị cho mình cái gốc hành á, gốc hành mới nãy mình băm á, mình cho vô ướp luôn. Rồi tiếp theo là nửa muỗng tỏi băm mình ướp nửa muỗng thôi. Rồi tiếp theo là một ít tiêu, khoảng 1/4 muỗng canh tiêu thôi. Thì chúng ta sẽ ướp, thì bà con cứ đảo đều lên và chúng ta sẽ ướp trong vòng khoảng 30 phút cho nó thấm gia vị nha bà con. Đó, chúng ta cứ đảo đều lên cho cái phần gia vị chúng ta nó thấm đều. Sau khi mà khoảng 30 phút thì chúng ta sẽ chuẩn bị cái phần dây. Thì cái cách mà để cuột cái đùi gà này á, thì thường mình cuột 2 cách. Chắc mọi người đôi khi có những cái cách hay hơn thì chia sẻ giúp mình nha. Thì trước tiên là mình làm một cái vòng tròn sẵn như vậy nè bà con. Đó, để cho mình tiện mình buộc. 2 người làm thì nó sẽ tiện hơn, nhưng mình làm mình ơn á, thì đôi khi nó hơi không khéo tay lắm, mà con nó thông cảm nha. Mình làm một cái vòng tròn như vậy là sẵn đi. Đó, rồi mình để một bên. Sau đó mình sẽ lấy một cái cọng sả mình làm xương và mình bó vào. Đó, bà con mà chiên một mặt á, chúng ta sẽ bó lần lượt là ở trong á, bề trong thì nó vàng, mà bề ngoài á, thì nó vàng, bề trong thì nó trắng trắng á, thì chúng ta khi mà kho nó lên màu sẽ đẹp hơn. Mình thì mình bóc thí thôi, tại mình chiên mình không có nãy chiên cũng sơ ý á, nên mình chiên một mặt thôi, nhưng mà cái đôi khi cái phần nó ốp vô á, nó không có được vàng. Đó, như vậy cũng được, tại mình ăn ở nhà mà, chủ yếu là mình khi mình làm đãi tiệc á, thì mình kỹ hơn xíu nha bà con. Đó, bây giờ chúng ta rút lại nè, chúng ta để cái vòng ở chúng ta làm mới nãy á, chúng ta rút vừa tay thôi nha, đừng có mạnh quá nó đứt cái dây á. Đó, thì chúng ta lấy cái đầu á, chúng ta sọt vô, nó xỏ lên. Đó, cho nó cố định lại cho nó chắc, nhớ rút vừa tay nha, đừng có lỏng quá thì nó sẽ gớt cái đùi gà mình ra. Rồi sau khi mà chúng ta làm xong rồi, còn cái cách thứ hai, cái cách này mình thấy tiện hơn nè. Đó, chúng ta cũng chọn những cái miếng, lưu ý là ở trong là những cái miếng nhỏ nha, những cái miếng nhỏ thì từ từ ra ngoài mình sẽ chọn những cái miếng lớn, đặc biệt là cái lớp ở ngoài hết là bà con nhớ lựa cái miếng to nhất và ốp cái bề vàng nha. Mình đôi khi mình cầm cái mình làm rút cho nó xong á, nên mình không có chọn được những cái miếng vậy. Bà con nào làm tỉ mỉ thì chọn những cái miếng nào mà cái bề ngoài nó vàng á, chúng ta kho một lát á, dòm nó sẽ hấp dẫn hơn. Đó, rồi xong như vậy đó, vừa đó phải không? Rồi bây giờ chúng ta sẽ quấn lại, dùng một cọng sả quấn lại, thì chúng ta bẻ nhẹ qua một cái, xoay chừng 2-3 vòng thôi. Đó, chúng ta xoay 2-3 vòng, 4-5 vòng luôn. Rồi chúng ta sẽ siết nó lại rồi đó, chúng ta lấy cái đầu của cái nhánh sả mình nhét vô đây. Thì cái cách này mình cố định lại theo mình á, thì nó nhanh hơn cái cách kia á, này nó cũng dễ hơn. Nó tùy mình khéo tay thôi, mình nghĩ là mọi người khéo tay hơn mình nhiều. Đó, mình làm ở đây mà lưu ý cái món này nha, tại vì mình không có đeo găng tay, tại vì đeo bao tay nó hơi khó làm, mình chịu khó rửa tay vệ sinh kỹ chút xíu, xong rồi mình làm bằng tay luôn. Theo mình đó nha, mọi người làm khéo mà làm bao tay luôn thì nó sẽ đảm bảo an toàn vệ sinh hơn. Đây là cái đùi cuối cùng, bữa nay mình làm được 8 đùi. Đó, 8 đùi nha bà con. Đó, giờ mình cũng bẻ theo cái cách cũ ha, quấn lại 2-3 cái, 2-3 vòng, 4-5 vòng. Đó, quấn sao vừa ý mình thôi. Đó, xong rồi mình cũng bẻ vô để lót nó vô trong. Đó, như vậy là xong. Ok, được cái đùi gà. Đây là thành phẩm của mình, được 8 cái đùi gà. Rồi bây giờ mình bắt đầu kho nha. Kho xả ớt. Trước tiên cũng đợi chảo nóng lên, mình cho dầu vào, cho một ít dầu vào, rồi sau đó chúng ta sẽ cho cái phần hành, gốc hành với tỏi mới nãy mình chừa lại một ít đó bà con. Mình chừa lại một ít lúc này nè, mình phi lên cho nó thơm. Sau khi mà thấy nó thơm rồi mình bỏ sả vô mình phi luôn. Cái phần sả này khoảng nửa tráng, mọi người thích ăn nhiều hơn thì để nhiều hơn cũng được. Tiếp theo là ớt mình cũng bỏ vô luôn, chừa lại một ít thôi. Nếu bà con nào ăn không được cay nhiều thì chúng ta để ít thôi, cũng không sao. Đó, còn thích ăn cay hơn thì chúng ta bỏ thêm
Khi mà thấy cái phần sả của mình nó vàng lên chắc khoảng 1-2 phút á, là chúng ta để lửa vừa là sả nó vàng lên thì chúng ta sẽ múc ra nha bà con. Múc ra chừa lại một ít thôi đó, mình sẽ múc hết cái phần sả ra đó. Bây giờ nó rất là thơm mà nó vàng rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ cho từng cái đùi gà vào. Dòm giống đùi gà không? Nhìn cũng cơ bản là hấp dẫn ha, mà mình làm được tại nhà luôn thì mình sẽ an tâm hơn. Đôi khi mình thấy ở ngoài người ta cũng bán những cái đùi gà á bà con, bán sẵn luôn thì mình đem về mình làm nó tiện, còn cái này thì mình làm ở nhà luôn thì mình thích hơn ha. Rồi sau khi bỏ vô thì chúng ta đảo đảo sơ sơ thì chúng ta sẽ cho khoảng nửa chén lưng nước tương thì mình chọn cái loại nước tương nào ngon thì chúng ta sẽ kho nó hấp dẫn và ngon hơn nha bà con. Đó, tùy gia đình mình thường ăn cái loại nào ngon á thì mình chọn cái loại đó thôi, tùy khẩu vị gia đình. Thì chịu khó bà con quay á, dùng cái đũa chúng ta đảo mấy cái chân gà chúng ta cho nó thấm đều cái phần nước tương á. Lúc này chúng ta để lửa vừa nha, cho cái phần nước tương chúng ta nó sôi lên, chúng ta cứ liên tục đảo gì đó cho nước tương nó thấm đều vô cái phần đùi gà của mình. Rồi tiếp tục thì chúng ta sẽ cho hơn nửa chén nước vào ha, hơn nửa chén nước vào. Tại vì chúng ta kho chút xíu chúng ta phải nêm nếm lại nữa. Nó cho bây giờ cho nó thấm cái phần nước tương mình vô trước đi, rồi chúng ta một chút xíu chúng ta sẽ nêm nếm lại sau đó bà con. Thì lúc này chúng ta cũng để lửa vừa thôi, rồi chúng ta vừa kho chúng ta vừa chịu khó chúng ta đảo khoảng 5 phút gì đó, chúng ta đảo một lần đó, chúng ta kho khoảng 5-10 phút gì đi. Nó thấy nước nó cạn hơn chút xíu nữa là được. Này bà con coi nè, cái đùi gà mình thấy gì chứ mình cuột sơ sơ vì chứ nó cũng chắc lắm ha, nhìn sơ sơ cũng rất là ngon và hấp dẫn luôn đó. Chắc bà con khéo tay hơn mình làm cái đùi gà chắc nó sẽ đẹp hơn á. Rồi bây giờ nó sôi lên dữ lắm rồi, nhìn rất là hấp dẫn nha. Đó thì chúng ta lúc này chúng ta sẽ nêm nếm nha bà con. Tiếp theo đó mình sẽ cho vào 2 muỗng đường. Đó, tại vì nước tương là cơ bản nó hơi mặn mặn rồi, mình phải cho đường vào mình cân bằng cho nó có cái vị ngọt vô. Cũng đừng có cho nhiều quá thì nhiều người thì ăn ngọt không được, mình cho 2 muỗng là tương đối vừa với khẩu vị của gia đình mình. Mọi người thích ăn ngọt hơn thì cho thêm xíu đường nữa nha. Đó thì chúng ta dùng cái nước nè, chúng ta chế lên cho nó cái phần nước kho mình á nó thấm vô cái đùi gà. Rồi tiếp tục á, để cân bằng giữa cái vị ngọt và vị mặn á, thì bà con cho mình vô là khoảng 1 muỗng canh hạt niêm chai từ nấm. Rồi bây giờ chúng ta cũng lấy miếng nước á, chúng ta tưới lên cái đùi gà cho nó thấm cái phần gia vị của mình nha. Đó thì lúc này chúng ta nêm xong á, tại vì chúng ta khi nấu chút xíu á, nước nó sẽ sắc lại nữa thì chúng ta sẽ cho thêm nước nữa nha bà con. Lúc này chúng ta cũng nêm thêm khoảng 1/4 cái muỗng bột ngọt. Đó, chúng ta nêm tiếp tục. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cho nước thêm, tại vì chúng ta nấu nãy giờ nước nó sắc lại rồi nó sẽ mặn hơn, rồi chúng ta sẽ cho nước vô thêm. Khi mà cho nước vô rồi thì chúng ta vừa để lửa cũng trung bình đó, rồi chúng ta kho. Rồi lúc này là chúng ta phải nêm lại nha, nêm lại coi vừa cái khẩu vị của gia đình mình chưa. Nếu chưa, nếu bà con nào thấy mặn quá thì chúng ta sẽ cho thêm một xíu nước nữa rồi chúng ta kho. Còn nếu mà thấy độ ngọt chưa đủ thì cho thêm một miếng đường đó, hoặc là một miếng hạt niêm chai vào để cho vừa nhất với khẩu vị gia đình mình. Tại vì mỗi gia đình thì ăn cái khẩu vị nó đều khác nhau hết đó. Sau khi mà nêm nếm ok rồi chúng ta sẽ để cho nó sôi lên, chúng ta cho cái phần gốc hành mới nãy mà chúng ta còn dư lại trong cái tô đó bà con, cho vào luôn cho nó thơm. Và sau cuối cùng là chúng ta sẽ cho cái phần sả mà chúng ta phi mới nãy á, chúng ta cho vào luôn. Thì lúc này chúng ta cho vào, chúng ta để cho nó đảo nó đều luôn, để cho nó đều vô cái nồi kho của chúng ta luôn. Đó thì lúc này á thì chúng ta sẽ hạ lửa xuống nha, để cho nó sôi một lát đi, rồi chúng ta sẽ hạ lửa nhỏ xuống từ từ, và chúng ta để liu riu là chúng ta kho thêm khoảng 5-10 phút nữa, rồi chúng ta sẽ tắt lửa và thưởng thức. Đây là cái thành phẩm của mình nè quý vị. Khi mà nước nó cạn rồi nè, rất là hấp dẫn ha. Nhìn cái đùi gà của mình nè,
Đó, nó thấm đều gia vị luôn, rất là ngon. Đó, cộng xả này có để ở trong á, nó sẽ tạo nên một cái hương thơm rất là tuyệt vời. Cảm ơn quý vị đã luôn ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt. Món ăn của mình đến đây là kết thúc. Nhớ đăng ký ủng hộ kênh mình nhé.